Xin chào mọi người, đây là bữa sáng đầu tiên trong chuyến đi này của tụi mình ở Heraklion. Thì đây là bữa sáng mình ở khách sạn. Đây là khách sạn mà dạng tiêu chuẩn địa phương, dạng boutique, nên người ta sẽ không có ăn kiểu buffet. Thì người ta sẽ cái này là cái món mà người ta sẽ mang ra chính cho mình, còn mình ăn đó thì mình tùy theo mình chọn cái trứng chiên dạng ốp la hay là trứng đánh. Đây thì trứng dạng như ốp la nhưng mà có rắc dầu ô liu. Đây là loại extra virgin ha, loại rất là ngon. Ở đây là yogurt Hy Lạp, bơ để ăn với bánh mì. Đây là ngũ cốc để ăn với yogurt, cũng là cái này là mứt luôn. Đây là mật ong. Đây là phô mai cay nha, mình rất thích ăn cái món này. Còn đây là cái apaki được làm từ thịt gà, rất là nổi tiếng ở Crete. Thì nó có phiên bản làm bằng thịt heo nữa. Ở đây là trứng đánh. Còn đây là dạng như bánh bông lan. Ok, bây giờ thì tụi mình giới thiệu sơ cho mọi người cái bữa ăn thôi. Xong rồi xíu nữa tụi mình sẽ đi quay thêm vài cảnh để cho mọi người xem. Crete là hòn đảo lớn nhất ở Hy Lạp và là lớn thứ 5 ở khu vực biển Địa Trung Hải, nằm cách Athens khoảng 1 giờ bay. Hòn đảo có diện tích hơn 8.300 km² và có hơn 600.000 người dân sinh sống, trải dài trên hai vùng khí hậu là khí hậu Địa Trung Hải và một phần là khí hậu Bắc Phi. Do vậy, khí hậu ở Crete chủ yếu là khí hậu ôn đới. Tuyết thường rơi trên các ngọn núi cao từ giữa tháng 11 cho đến tháng 5. Ở các vùng thấp thì ít khi có tuyết. Du khách có thể đến đây bằng phà hoặc máy bay trong nội địa Hy Lạp. Ngoài ra thì vào mùa hè thường xuyên có các chuyến bay quốc tế bay thẳng từ các thành phố lớn ở châu Âu. Ở Crete có hai sân bay quốc tế là sân bay Heraklion và sân bay Chania. Trong chuyến đi lần này mình sẽ đến thành phố Heraklion, là thủ đô của Crete từ năm 1971. Crete từng bị chiếm đóng bởi người Byzantine, người Venice, người Thổ Nhĩ Kỳ, và vào năm 1898 hòn đảo đã giành được quyền tự trị. Cuối cùng nó đã được thống nhất với phần còn lại của Hy Lạp vào năm 1913. Trong thần thoại Hy Lạp, Crete cũng là quê hương của thần Zeus, nên kinh tế chính của hòn đảo là nông nghiệp và du lịch. Là một trong những khu vực hàng đầu của Hy Lạp về sản xuất ô liu, dầu ô liu, nho, cà chua, khoai tây. Hầu hết sản phẩm đều được xuất khẩu. Nho được sử dụng làm rượu vang, nho khô. Ô liu của Crete cung cấp hơn 1/3 tổng sản lượng ô liu của cả nước Hy Lạp. Ngoài rau và trái cây thì hòn đảo còn có các loại hạt, thảo mộc và mật ong. Được thiên nhiên ưu đãi với khí hậu ôn hòa và đất đai màu mỡ. Di sản ẩm thực của hòn đảo bắt nguồn từ thời cổ đại và thời Minoan. Chế độ ăn uống tự nhiên của người dân trên đảo đã được công nhận là một trong những chế độ ăn uống lành mạnh nhất trên thế giới. Dựa trên các nguyên liệu tươi, được chế biến bởi các đầu bếp địa phương để tạo ra các món ăn truyền thống. Nền văn minh Minoan là nền văn minh đầu tiên ở châu Âu. Di tích của người Minoan được tìm thấy tại Knossos và nhiều địa điểm khác trên khắp hòn đảo. Cung điện Knossos được xem là nền văn minh và là thành phố lâu đời nhất ở châu Âu. Đây cũng là một trong những địa điểm khảo cổ nổi tiếng nhất trên thế giới. Cung điện được xây dựng vào khoảng năm 1700 trước công nguyên và là một trung tâm quan trọng cho nền văn hóa Minoan, cho đến khi nó bị phá hủy bởi một vụ hỏa hoạn vào khoảng năm 1450 trước công nguyên. Người ta cho rằng đây là ngôi nhà của vua Minos, nơi ông giam giữ một sinh vật nửa người nửa bò trong thần thoại Hy Lạp. Bảo tàng khảo cổ học Heraklion là một trong những bảo tàng lâu đời nhất và đáng chú ý nhất ở Hy Lạp, và là một trong những bảo tàng quan trọng nhất ở châu Âu. Bảo tàng chứa một bộ sưu tập các hiện vật của nền văn minh Minoan. Nơi đây cũng lưu giữ các đồ vật từ thời kỳ đồ đá cho đến thời La Mã. Crete là một trong những điểm đến nghỉ mát phổ biến nhất ở Hy Lạp, với đường bờ biển dài hơn 1.000 km, có rất nhiều bãi biển đẹp và độc đáo. Trên đảo có rất nhiều resort cung cấp các dịch vụ trọn gói cho khách như là ăn uống, vui chơi, rất thích hợp cho gia đình đi nghỉ dưỡng. Ngoài ra thì khách du lịch có thể đi đến Santorini bằng phà từ cảng Heraklion, có thể đi về trong ngày hoặc là ở lại qua đêm. Xin chào mọi người, đi từ sáng giờ thì đây là bữa giữa tối với bữa trưa của mình.
Tại vì đây cũng khoảng 6 giờ. Mình có gọi một món gọi là beef tartar. Thì đây là món thịt bò sống với lại dầu ô liu, hạnh nhân, hành, trứng sống, ớt bột. Mình để mình ăn thử nha, nó tại vì mình chưa ăn món này bao giờ. Nó trộn một xíu. Cái này là người ta đã trộn với trứng sống trong đây rồi, với hành tây nữa. Ăn thì tại thịt nó băm rồi, thịt bò đã băm rồi nên ăn giống như là bò hút vậy đó. Ăn vậy như snack vậy hả? Tại mình chưa ăn bao giờ nên mình muốn thử thôi. Hoặc là có thể mình chưa biết ăn. Mà ăn bánh mì cũng khá là ngon, bây giòn. Cái nhà hàng mình đang ăn á rất là nổi tiếng ở Rắc Rên. Cái nhà hàng này á thì chuyên về thịt. Mình review cái món này trước, xong rồi có một dĩa thịt nữa, cho ăn ra sau. Ở đây thì người ta có thêm dưa chuột muối, người ta băm thêm miếng ớt rồi. Nói chung ăn bánh mì rất là ngon, cũng khoảng 9 điểm với mình hay tại lần đầu tiên mình ăn. Không biết những quán khác nữa làm thế nào, mà quán này mình nghĩ làm cái món này đối với mình thì cũng tương đối ổn. Ok, xíu nữa mình quay cái món khác sau nha. Đây là cái món thứ hai của tụi mình. Thịt ba rọi, sườn ba rọi, với lại khoai tây baby, sốt cay với lại mè. Cái này cay. Ngon, nó hơi chua chua, thịt thì mềm. Nói chung là hợp khẩu vị với người Việt. Hay một miếng sốt thử coi. Chấm cái sốt này giờ nó ăn một cái mùi cay cay, nó thơm. Khoai tây thì ăn thử thôi, mình không thích khoai tây lắm, khoai tây baby. Mềm ngon. Cái món này nó ngon, món này xíu, tại vì lần đầu tiên mình ăn món sống bò như vậy. Okay. Bây giờ thì tụi mình ăn tiếp đây. Đây là bữa ăn của tụi mình. Kết thúc bữa ăn là phải là 40 ơ các bạn. Thì cả hai ăn no nóc rồi mà nhà hàng còn bắt ăn thêm cái này nữa. Cái này là miễn phí của nhà hàng cho. Đây là bánh phô mai. Nó ngon lắm các bạn. Mà cái tình cảnh bây giờ là no lắm các bạn. No lắm, ăn không nổi nữa. Bây giờ biết ăn sao cái này.
giờ cho không lẽ trả lại tao, mà nó ngon. Ok, nếu mọi người thích video thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Cảm ơn và chào tạm biệt mọi người.